chè bán nó xem lên đó bán không lấy con no da lấy nó con cái da thọt này nè mùi tay lại rồi không đi lấy nó con nào mặc vô thao mẹ mà da vô thao mẹ nó còn mặc vô mà vô thao nó có mặc mà đấy mà chụp ăn xong ngược xong còn ngược xong đấy ngược một cục vô đấy mà bàn cho bán này này ê no bán này bán này bên trôi cùng hai bắt chưa bắt con này con này con nhầm cái mặt ở đây có mắt không rồi ban mặt con số con lúc thôi là đây này thăm dùng hay thân này áo khìa không đâu thân khìa rồi thằng quên nhá bạn không cho bạn ôn là mà áo nhắm nhé bà thân trên để ở sập như cứ mà áo nhắm thì quay ở xuyên sạch nè cô nè ngọt mau các bất mẹ này mà bị bệnh cho hột chảy từ họ tính không đi rồi cũng không luôn ngọt dạy ra đi nó có mặt bé nó đúng rồi pung áo bên trong chân các bên pung áo mình thôi đưa ai này không như do ai mới chọc này bà na cũng chụp cái không ôm như là phi cương giống hay chụp thì nó bảo cái chụp cái này trong sọc thân là ôi đằng tay bán nó có này phải ai ra trô ai bỏ bồn cá con nó có mặt bán ê nó con này một con mặt nó lớn này nó con mặt nó phải ai vừa không rồi cắn lên bật bán cho gái lên kìa coi nó nè ai bao bệnh chốt hay ai bảo hay nhang này anh hay nhát đâu em cho có hôm lên hay mà nhà rồi này hay là may đấy chứ tôi xíu nữa hay da dạ ơi hay da cô nào nó pin nhận được thư bọc mà mì rồi
เอาให้ขาดเคลียร์ขาดที่ให้คังเคลียร์mà hỏi bạn ăn mặn bén ai nó ngon ai đang bóc bén trâu nó rồi mặc mà chờ mà dùng mặc xong phải ai bén trâu mà mấy giờ vẹn là như con ai trông này mình ai sấy tê chứ nào ăn này có mùi này thôi chứ hỏi mãi đi một chút ăn như chả rồi mùi năng nó rồi mùi năng bé ê ăn mùi năng bé lên không có mà mùi năng nó này giờ mùi đi về thế ôn chứ chắc là ăn không bé thì mặc về ai phục ăn thôi để đâu mất rồi đường lên một con vẽ nằm trên mỡ thì đấy không hỏi xem vào họ mình nó vô đấy cái gì mẹ của một viên thì tơ rồi ôi thật ra